Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và ngày hôm nay thì trong lúc dọn nhà thì mình có phát hiện ra mình có một con thiết bị này, nó là con MT1304. Con này thì cũng lâu lắm rồi. Trước mình có một ông anh cho con này, mà hôm nay mới có dịp mà chúng ta thử nhá. Con này nó tên là Vega Splitter. Cái này dùng để chia kiểu màn hình ra nhiều các màn hình khác. Hôm nay chúng ta cùng thử chia màn hình bằng con MT1304 cổ lỗ sĩ để xem như thế nào nhé. Rồi để minh họa thì mình có một chiếc laptop ở đây. Ví dụ như các bạn có một cái máy chiếu này, một cái nguồn video mà các bạn muốn kiểu như là muốn share ra. Thực ra cái này là công nghệ của ngày xưa rồi. Bây giờ người ta có thể dùng nó có nhiều công nghệ như là chúng ta có thể chia sẻ màn hình qua cái ứng dụng ấy, qua wifi, qua internet, nó gọi là share screen ấy. Nhưng mà ngày xưa thì nói chung là thời ngày xưa công nghệ nó khó mạng, nó hạ tầng nó kém ấy, thì chúng ta vẫn phải dùng cái này. Ví dụ nha, các bạn có một cái màn hình như này, ví dụ các bạn có một cái nguồn phát ở đây, các bạn muốn chia cái này ra, ví dụ như là chúng ta muốn share cái màn hình này cho nhiều phòng cùng xem thì chúng ta sẽ phải dùng cái thiết bị này. Bây giờ thì nó hiện đại hơn là các bạn có thể dùng phần mềm, các bạn có thể Skype meeting là chúng ta có thể xem này, nhưng ngày xưa ấy thì nó thật sự là công nghệ hạ tầng nó rất là kém nên nó mới nảy sinh ra những cái bộ này. Và bây giờ mình nghĩ rằng cũng có lẽ rất nhiều người vẫn đang dùng cái bộ này. Đó. Bây giờ mình sẽ thử nhá. Bây giờ ví dụ mình có một cái nguồn máy tính như này và mình có một cái màn hình như này. Đấy, ví dụ ở đây mình có một cái màn hình nữa. Đây, ví dụ đây là một cái màn hình LCD chẳng hạn. Thực ra để mà kết nối cái màn tính này sang cái này thì quá đơn giản, các bạn chỉ cần cắm một cái cáp nối VGA sang hoặc là cáp HDMI đây. Cái laptop nó sẽ có cổng VGA nối sang như này. Nhưng mà nếu các bạn trong trường hợp mà chúng ta có 2 hoặc 3 cái màn hình như này và các bạn muốn chia sẻ hình ảnh ra thì chắc chắn là không thể nào dùng cáp không được, và chúng ta sẽ phải dùng đến chính là cái con này. Đó, con MT1304 này. Đó chính là cái công dụng chính của nó. Ở đây mình sẽ review qua một chút về con này nhá. MT1304 con này chắc là phải từ năm 2000 gì đấy. Đây, tên gọi của nó là Vega Splitter nha bạn. Đây, con này từ 2011 cơ. Úi dồi ôi, còn 10 năm rồi. Cái thiết bị này made in China này. Cái này thì nó có 4 port Vega Splitter. 4 cổng có thể chia, Vega Splitter là chia ra. Đó, mã là MT1304 nhá. Đây nó có một cái chắc là đèn nguồn này, nhãn hiệu là Matio gì đấy. Tí nữa mình sẽ bung thẳng này ra xem. Đằng sau thì nó sẽ có là đây, các cái giao diện của nó sẽ có một cổng các nguồn là 5V này. Rồi, thì mình đi kiếm cái nguồn 5V. Rồi, nó sẽ có là một cái cổng VGA in, ta sẽ cắm cái nguồn vào đây. Và đây nó sẽ có 4 cổng ra. Và như vậy là mình có thể cắm được cho tối đa là 4 cái màn hình nhá. Có thể là TV, màn hình LCD, ở cái màn hình ngày xưa là màn CRT ấy. Đó, hoặc là những cái thiết bị nào nó có cổng VGA này, máy chiếu cũng được. Máy chiếu nó có cổng VGA anh em ạ. Đó, là mình có thể chia ra. Đó. Rồi, mình cũng kiếm được 2 cái nguồn 5V anh em ạ. Đây, một cái nguồn đầu tiên là 5V 1,25A. Đây mình có một cái nguồn nữa 5V cũng 1,2A. Hai cái nguồn này thì cái thông số của nó như nhau. Mình không kiếm được cái nguồn là 5V hay 2 anh em. 5V chắc là chỉ có lấy được cái nguồn từ cái nguồn sạc điện thoại thôi. Đó, cái này nó bằng một cái nguồn cục sạc điện thoại của mình nhá. Rồi, đây là những cái mà nguồn của cái converter quang. Đó, đây mình có 2 cái này. Cái này thì trước bị chế thành cái đầu kẹp rồi, nhưng mà may quá mình vẫn còn giữ cái đầu này. Thử xem có cắm được không. Được anh em ạ. Chứ cái này chắc là cắm ngon. Rồi, có cái này. Vừa như cậu với mợ rồi. Cắm điện thử xem nào. Cái này mình lấy về lâu lắm rồi nhưng mà chưa có dịp thử. Hôm nay mình dùng thử xem nha. Cái này thì đỡ phải nối dây. Nó lên đèn này. Lên đèn dùng được. Cái này là dùng được đấy. Rồi, bây giờ thử. Ống nối này chúng ta phải có cả cáp VGA nhá. Đi tìm cáp VGA đã. Kiếm thêm một đống cáp VGA anh em ạ. Đấy. Ít nhất chúng ta sẽ phải dùng đến là 2 cái VGA, một cái VGA in để nối với cái này với cái nguồn này, và một cái nữa là nối từ cái cục này sang cái bộ mà màn hình TV chẳng hạn. Đó, ít nhất cần 2 cái. Cáp VGA chính là cái cáp màu xanh xanh này nhá.
Cái này nó cũng khá là đắt đấy, cũng phải tầm 30-40.000 cái đây. Chính là cái cáp VGA, cáp màn hình máy tính cũ đấy. Màn hình LCD hay CRT vẫn sử dụng cái này, nhưng bây giờ người ta sử dụng có màn hình công nghệ là cáp HDMI rồi. Đó, cáp xanh này nhá. Đó, thì mình sẽ nối vào. Đầu tiên mình sẽ nối với cái đầu in. Đèn đỏ không biết có chạy không. Nhìn cái này khả năng nó chạy được anh ạ. Đó, nối cái này sang. Đây đầu in nhá, đầu in là mình sẽ nối với nguồn cấp là laptop này. Đó. Hoặc là tivi các bạn, họ chiếu từ tivi ra các cái màn hình LCD hoặc là máy chiếu, thì cái này sử dụng chủ yếu cho máy chiếu là các màn hình tivi hội trường. Đó, chưa rồi, lòng vòng quá. Đây, các này của nó đây. Đây là đầu in nhá, đầu in mình sẽ nối với cái nguồn phát là chính là nguồn laptop này. Đây, ví dụ mình muốn sâu màn hình ra đây. Đó. Đây cho bạn chỉ cần cắm này thôi. Top nó sẽ có cổng VGA này. Đó, có cổng VGA đây, cắm vào đây nha. Rồi. Như vậy laptop nó kêu ping bục pít một cái anh em. Rồi. Bây giờ thì mình sẽ nối với cái màn hình này. Màn hình này chúng ta sẽ phải cắm điện. Rồi. Đây con màn hình đây. Ví dụ một con màn hình thì nó sẽ có là một cái nguồn vào, và đây con này nó có, con này không có HDMI nhưng mà nó có cổng DVI bằng vàng này, DVI ngày xưa này, cổng VGA để chúng ta kết nối sang. Rồi, ta sẽ cắm một thiết bị nữa là đây. Đây, mình sẽ cắm thử với cổng số 1 đi. Rồi, chúng ta sẽ nối với cái màn hình này. Sẽ có kết nối được không? Ui luôn anh em ơi. Ấn có tắt nguồn nha. Nâu xanh rồi anh em ạ. Ui giời, không được. Đây nó đèn màu đèn vàng này. Cái này nó bán đèn vàng chẳng là không được, phải đèn xanh cơ, xanh lá cây cơ. Không được. Mình thử đổi sang cổng khác xem nào. Cổng số 2 của nó này. Có thể là lỗi sport hay sao. Nâu xanh à. Không được. Đây là các về lỗi nhỉ. Sẽ thử từng cổng này. Ôi trời, tôi rút mất tí từ nguồn thôi. Nó vẫn có đèn nguồn đấy mà. Thử với port 3 xem. Nâu xanh rồi luôn, không được. Sờ nó cũng giật tê tê mà. Không lên gì. Cái nhỉ. Để tôi thử xem con cáp này nó có chết không nha. Để thử xem chúng ta cáp có chết không. Đơn giản lắm, các bạn rút cái cáp này. Hối thẳng trực tiếp vào cái này luôn. Thử xem. Ồ, đây rồi anh em. Như vậy không phải do cáp. Không phải do cáp thì nhiều khả năng là mình thử cái cáp kia xem nào. Đây là cáp in này. Còn đây là cáp out đúng không? Cáp out thì mình sẽ nối cái đầu này. Cái cáp này nó cũng hay chết lắm. Mình thử nối cái cáp này. Chúng ta cắm vào cái laptop xem. Thực ra nối laptop sang màn hình thì nó quá đơn giản rồi. Mình thử muốn chia ra nhiều màn hình.
xem nhé. Ôi được, nó lên này. Như vậy khả năng là con này nó đang có vấn đề anh em ơi. Con này nó đang không có điện. Mình thử xem cái nguồn này xem. Tôi nghĩ không phải nguồn đâu, tại vì hai con này thông số là như nhau. 5V 1,2A. Bung thử con này ra xem như nào nhá. Sau một hồi vọc thử đủ các kiểu vẫn không được anh em ạ. Tôi quyết định mình sẽ bung thử ra xem bên trong nó có gì. Đây nó có 4 cái ốp ấy, 4 con vít thôi. Đấy, mình cháo hết ốc rồi. Bên trong của nó thì cực kỳ đơn giản luôn anh ạ. Cực kỳ đơn giản luôn. Cái này là mình có thể tháo được cái này ra này. Một tháo này thôi, tháo được cái này ra anh ạ. Nó là cái ốc giữ luôn ấy. Mình tháo ra nó bung trở ra rồi. Đó, bên trong của nó đây. Như vậy con này bên trong của nó chỉ có, ui rồi ôi, nổ IC rồi anh em ạ. Đây này, chắc chắn nó không lên là phải. Có 2 con IC nhưng 2 con IC này nổ rồi. Đây, anh em thấy không? Nó xui cả lên này này. Chắc không dùng được là phải, nhưng mà nó vẫn báo nguồn. Nó nổ mất 2 con IC rồi thì làm sao mà sử dụng được. Đây, 2 con IC đều bị nổ phù hết cả lên rồi. Đó, không dùng được đâu. Tụ thì vẫn còn ngon. Nhưng mà con này thì nhìn nó cũng khá đơn giản anh em ạ. Đây, nó chỉ có là một con tụ này có 2 con IC này và những cái con điện trở ở đây thôi. Đây là con điện trở. 2 con này chắc là nhiệm vụ chia tín hiệu. Còn là nó có thêm một cái cầu cáp nữa này. Đây, nó có một cái cầu cáp. Đấy, cầu cáp. Đầu này đầu in này. Thì đây cổng 1, cổng 2. Trên này thì nó có một cái bộ chia nữa. Trên này nó có một cầu cáp chia ra. Ở đây có một cái cáp nối vào. Con này từ năm 2010 luôn này. Tận năm 2010, quá lâu rồi. Con này như là của nó cũng chập này. Đây, nhìn kỹ thì con này cũng chập nhá. Đây này, con này của nó cũng chật xúi cả chân này này. Đó, mấy con này là chập hết rồi. Cái này là hỏng rồi. Nếu mà lấy cái này ra chắc là mình lấy được mỗi khoang này. Và chúng ta lấy được cái con led này. Lấy được mỗi con led rồi nhỉ, chả được cái gì. Đây, lấy được mỗi con led này. Cái cổng này là cổng DC, cái cổng cắm vào này, hết. Chả tận dụng được gì hết. Hoặc là cái cổng VGA này để hàn cái gì thì hàn thôi. Chập cháy này. Mất bao công thử. May mà mình chưa thử tiếp nguồn khác. May tháo ra thấy chết luôn IC này thôi, chả phải làm gì nữa. Rồi, như vậy trong video ngày nay chúng ta cũng đã bung thử mới con, nó gọi là con VGA Splitter MT1304. Xem cấu tạo bên trong của nó, cũng như là mình cũng đã hướng dẫn các bạn cách sử dụng rồi. Cũng đơn giản mà. Chúng ta chỉ cần cắm vào cổng in này và kết nối cáp VGA sang các cái cổng khác chia ra. Nguồn 5V, không có gì, nó quá đơn giản. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay với ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.